bạn có đang thắp nhang sai cách mà không hề hay biết? Hãy tưởng tượng một buổi sáng yên bình. Bạn đứng trước bàn thờ, tay cầm một cây nhang, khói nghi ngút bay lên. Nhưng rồi, bạn nghe ai đó thì thầm bên tai: đừng thắp nhang vào 3 giờ này, sẽ rước họa vào thân. Tim bạn chợt thắt lại. Có thật sự nguy hiểm đến thế sao? Và tại sao bà con mình cứ khăng khăng phải thắp đúng 5 cây nhang mỗi ngày? Hôm nay tôi sẽ kể bạn nghe một câu chuyện rất đặc biệt. Một câu chuyện đến từ bài giảng của thầy Pháp Hòa, đầy hài hước mà cũng rất sâu sắc. Câu chuyện ấy sẽ giúp bạn hiểu cách thắp nhang đúng, bỏ đi những lo lắng vô cớ và tìm lại sự an lạc trong từng khoảnh khắc nhỏ bé của cuộc sống. Trong 15 phút sắp tới, bạn sẽ cùng tôi khám phá một bí mật đằng sau việc thắp 5 cây nhang liệu có thật sự cần thiết. 2. Sự thật về 3 giờ nguy hiểm khi đốt hương có đáng sợ như lời đồn. 3. Một câu chuyện hài hước từ thầy giúp ta học cách sống không còn lo âu. Và cuối cùng, cách áp dụng từ bi, hỷ xả để cuộc sống mỗi ngày thêm nhẹ nhàng và hạnh phúc. Đây không chỉ là video nói về chuyện thắp nhang, mà là hành trình tìm lại sự bình yên trong tâm hồn, đúng như lời Đức Phật từng dạy. Trước khi bắt đầu, tôi muốn hỏi bạn một điều nhé. Bạn thường thắp nhang vào giờ nào? Có bao giờ bạn lo lắng chỉ vì nghe ai đó bảo thắp nhang giờ này là không tốt, phải làm thế này mới có lộc, phải làm thế kia mới được bình an? Nếu có, comment ngay bên dưới nhé. Giờ thì hãy cùng tôi bước vào câu chuyện của thầy Pháp Hòa, một câu chuyện có thể sẽ thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn về việc thắp nhang và cả cách bạn sống mỗi ngày. Bạn có bao giờ đứng trước bàn thờ thần tài, nhìn 5 cây nhang cháy đỏ và tự hỏi tại sao phải đúng 5 cây? Lỡ thắp ít hơn có sao không? Thầy Pháp Hòa từng kể một câu chuyện hài hước mà tôi cá là bạn sẽ thấy quen quen lắm đấy. Thầy kể về một bà mẹ ngày nào cũng cẩn thận thắp đúng 5 cây nhang trên bàn thờ thần tài. Bà nói, thắp thiếu một cây làm ăn không khấm khá đâu con. Nghe có giống ai đó trong nhà bạn không? Tôi thì nhớ ngay cô bạn thân của mình. Cô ấy thậm chí mua nhang loại xịn nhất vì sợ thắp sai sẽ mất lộc. Nhưng thầy Pháp Hòa giải thích thế này. Theo quan niệm dân gian, 5 cây nhang tượng trưng cho ngũ phương ngũ thổ, Đông, Tây, Nam, Bắc và Trung Tâm. Nghe thì hay đấy, nhưng đó chỉ là tập tục, không phải giáo lý của Phật giáo. Trong Phật giáo, điều quan trọng nhất là tâm thành. Thầy dạy rằng chỉ cần một cây nhang với lòng kính trọng và biết ơn là đủ để gửi gắm tâm nguyện. Phật giáo đề cao sự giản dị, trang nghiêm và văn hóa. Như trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật từng dạy, không phải bằng hoa hương mà bằng tâm trong sạch mới thật sự cúng dường Như Lai. Nghĩa là không cần nghi thức rườm rà, không cần đếm từng cây nhang. Điều Phật mong chính là lòng thiện, là những việc tốt ta làm mỗi ngày. Tôi nhớ có lần đến nhà một bác hàng xóm. Bác có bàn thờ thần tài rất lớn, lúc nào cũng 5 cây nhang, khói nghi ngút. Nhưng bác hay lo lắng, lỡ thắp thiếu công việc có trục trặc không? Sau khi nghe thầy giảng, bác thử chỉ thắp một cây nhang, cầu bình an cho cả nhà và tập trung làm việc chăm chỉ hơn. Kết quả, công việc của bác vẫn thuận lợi, mà tâm bác thì nhẹ nhàng hơn hẳn. Bài học ở đây là đừng để tập tục làm ta sợ hãi, hãy thắp nhang bằng tâm thành và dành sức lực để sống tử tế, giúp đỡ người khác. Bạn thử nghĩ xem, một cây nhang với lòng biết ơn chẳng phải ý nghĩa hơn 5 cây đầy lo âu sao? Trước đây, tôi cũng như cô bạn thân ấy, cứ nghĩ thắp nhiều nhang thì linh hơn. Nhưng từ khi nghe thầy, tôi chỉ thắp một cây mỗi sáng, cầu cho gia đình bình an, và lòng tôi cũng nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Bạn có muốn thử thắp một cây nhang với một lời nguyện thật giản dị ngay hôm nay không? Nhưng khoan, nếu chỉ cần một cây là đủ, thì còn chuyện 3 giờ nguy hiểm khi đốt nhang thì sao? Liệu có thật sự đáng sợ như lời đồn? Hãy cùng tôi khám phá bí mật này trong phần tiếp theo nhé. Bạn có bao giờ đứng trước bàn thờ lúc nửa đêm, tay cầm một cây nhang rồi chợt giật mình? Ai đó từng bảo tôi đừng thắp nhang vào 3 giờ này, 3 giờ sáng, 12 giờ trưa hay 7 giờ tối sẽ rước họa vào thân. Thật sao? Hay chỉ là lời đồn? Hãy cùng nghe thầy Pháp Hòa bật mí sự thật với một chút hài hước mà tôi cá là bạn sẽ cười nghiêng ngả. Tôi nhớ hồi nhỏ, ông nội tôi hay dặn, con ơi, đừng thắp nhang lúc 3 giờ sáng, âm khí nặng lắm. Ông bảo, đó là giờ ma quỷ đi lại, thắp nhang dễ thu hút năng lượng xấu. Hóa ra, quan niệm này bắt nguồn từ dân gian. Người xưa tin rằng 3 giờ sáng, 12 giờ trưa, 7 giờ tối là lúc âm dương giao thoa, dễ gặp chuyện không may. Nghe rùng rợn, đúng không? Nhưng thầy Pháp Hòa nói gì? Thầy không nói cụ thể đến 3 giờ nguy hiểm, mà dạy rằng
Trong Phật giáo, việc thắp nhang không cần câu nệ giờ giấc hay số lượng. Những lo sợ về giờ xấu chỉ là mê tín, không phải lời Phật dạy. Thầy giải thích, điều quan trọng nhất là tâm ý khi thắp nhang. Dù là 3 giờ sáng hay 3 giờ chiều, nếu bạn thắp nhang với lòng thành, với lòng biết ơn, thì giờ nào cũng là giờ tốt. Như trong Kinh Tứ Thập Nhị Chương, Đức Phật dạy, tâm thanh tịnh, hành động thiện lành, đó mới là cúng dường chân thật. Nghĩa là không phải giờ giấc quyết định, mà là trái tim bạn. Thầy khuyên, thay vì lo giờ xấu, hãy chọn thời điểm bạn cảm thấy an yên nhất. Có thể là buổi sáng để khởi đầu một ngày mới, hay buổi tối để tạ ơn cuộc đời. Tôi có một chị đồng nghiệp, chị từng hoảng loạn vì lỡ thắp nhang lúc 7 giờ tối. Chị nói, chắc mình làm sai gì rồi, tháng này công việc mới trục trặc như vậy. Sau khi tôi chia sẻ lời thầy, chị thử thắp nhang mỗi sáng lúc 6 giờ, cầu sức khỏe cho gia đình và tập trung làm việc chăm chỉ hơn. Kết quả, chị bảo tâm mình nhẹ nhàng hơn, công việc cũng suôn sẻ hơn, chẳng còn sợ giờ xấu nữa. Bài học ở đây là đừng để nỗi sợ vô căn cứ chi phối bạn. Hãy thắp nhang bằng tâm an, sống bằng lòng thiện, thì chẳng có giờ nào là nguy hiểm cả. Bạn có muốn thử thắp nhang vào giờ bạn yêu thích với một lời cầu nguyện thật giản dị ngay từ hôm nay không? Trước đây, tôi cũng từng tránh thắp nhang vào ban đêm chỉ vì sợ âm khí. Nhưng sau khi nghe thầy giảng, tôi nhận ra khi tâm mình an thì giờ nào cũng là giờ đẹp. Bây giờ, tôi thích thắp nhang lúc 6 giờ sáng. Khi căn nhà còn yên tĩnh, vừa hít thở không khí trong lành, vừa cầu một ngày bình an. Bạn thì sao? Có giờ nào khiến bạn thấy thật an yên khi thắp nhang không? Hãy chia sẻ với tôi nhé. Nếu giờ giấc không còn quan trọng, vậy làm sao để ta sống an lạc, không còn lo âu về tương lai? Thầy Pháp Hòa có một câu chuyện hài hước về một ông lão đi tìm hạnh phúc và tôi hứa bạn sẽ thấy thật bất ngờ. Cùng khám phá ngay trong phần tiếp theo nhé. Bạn có bao giờ ngồi một mình lo lắng về ngày mai, về công việc, về tiền bạc hay về những điều chưa đến? Tôi cũng từng như thế, cho đến khi nghe thầy Pháp Hòa kể một câu chuyện hài hước về một ông lão đi tìm hạnh phúc. Câu chuyện ấy đã thay đổi hoàn toàn cách tôi nhìn cuộc đời, và tôi tin bạn cũng sẽ bất ngờ. Thầy kể về một ông lão giàu có, nhưng lúc nào cũng buồn bã. Ông treo một tấm bảng trước nhà, ai dạy tôi hạnh phúc tôi trả cả thùng tiền. Nghe hấp dẫn, phải không? Nhưng rồi, một đêm bão tố, thùng tiền quý giá ấy bị gió cuốn mất. Ông lão tuyệt vọng, nghĩ rằng đời mình đã chấm hết. Nhưng sáng hôm sau, kỳ diệu thay, ông tìm thấy thùng tiền nằm dưới một gốc cây. Và chính lúc ấy, ông nhận ra hạnh phúc không phải là thùng tiền, mà là những điều giản dị mà ông đang có. Là đôi chân còn bước, là đôi mắt còn nhìn, và là một ngày mới để sống. Thầy Pháp Hòa dạy rằng cuộc đời là vô thường, mọi thứ đều tạm bợ, vui buồn, giàu nghèo, tất cả đều như mây trôi. Trong Kinh Kim Cang, Đức Phật dạy, tất cả pháp hữu vi như mộng huyễn, bọt nước, như sương, như chớp. Nghĩa là đừng bám víu vào tương lai, đừng lo lắng quá nhiều. Hãy sống trọn vẹn hiện tại, trân quý sức khỏe, gia đình hay chỉ là một bữa cơm ấm áp. Thầy khuyên, khi buồn hãy tự nhủ, cái buồn này rồi cũng sẽ qua. Khi vui, hãy biết ơn, vì nó cũng không mãi mãi. Tôi nhớ mẹ tôi, lúc nào cũng lo lắng về tiền bạc, về tương lai của con cái. Nhưng sau khi tôi chia sẻ câu chuyện của thầy, mẹ bắt đầu thay đổi. Mỗi tối mẹ ngồi uống trà, ngắm hoàng hôn và nói, mẹ còn thấy mặt trời lặn là mẹ hạnh phúc rồi. Từ đó mẹ bớt căng thẳng, cười nhiều hơn và cả nhà cũng vui lây. Bài học ở đây là hạnh phúc không ở đâu xa. Nó nằm ngay trong khoảnh khắc bạn đang thở, đang sống, đang có người thân bên cạnh. Vậy hôm nay, bạn sẽ trân quý điều gì trong cuộc sống của mình? Tôi đã áp dụng lời thầy bằng cách mỗi sáng viết ra 3 điều tôi biết ơn, như là hôm nay còn khỏe, gia đình còn bên nhau, hay thậm chí cốc cà phê sáng nay ngon tuyệt. Điều ấy giúp tôi bớt lo lắng, sống tích cực hơn mỗi ngày. Bạn sẽ viết gì vào danh sách biết ơn của mình? Hãy chia sẻ với tôi nhé. Nếu biết trân quý hiện tại giúp ta an lạc, thì làm sao để giữ các mối quan hệ luôn bền chặt? Thầy Pháp Hòa có một câu chuyện siêu hài về một bà cụ 86 tuổi. Medi Club và bài học từ bi hỷ xả sẽ khiến bạn ngỡ ngàng đấy. Cùng khám phá ngay trong phần tiếp theo nhé. Bạn có bao giờ cãi nhau với người thân chỉ vì họ không làm theo ý mình? Tôi từng nghĩ kiểm soát là cách giữ tình cảm bền lâu. Cho đến khi nghe thầy Pháp Hòa kể một câu chuyện về một bà cụ 86 tuổi, Medi Club. Nghe khó tin đúng không? Nhưng bài học từ bà cụ sẽ khiến bạn ngỡ ngàng đấy. Thầy kể rằng có một bà cụ đã 86 tuổi, tóc bạc phơ.
nhưng tối nào cũng đến quán cà phê nhạc trẻ, nhảy nhót cùng đám thanh niên. Cháu bà thì xấu hổ, muốn cấm bà đi, nhưng thầy chỉ mỉm cười và nói, đừng phán xét, đừng kiểm soát, hãy cảm thông và hướng dẫn bằng tình thương. Thầy dạy rằng, muốn giữ các mối quan hệ bền lâu và sống an lạc, chúng ta cần thực hành 4 tâm rộng lớn: từ, bi, hỷ, xả. Từ là yêu thương, bi là cảm thông, hỷ là vui với hạnh phúc của người khác, và xả là buông bỏ, không bám víu. Trong kinh A Di Đà, Đức Phật dạy, tâm từ bi rộng lớn như ánh sáng chiếu khắp, không phân biệt thân sơ. Nghĩa là hãy yêu thương mà không áp đặt, hãy cho người khác không gian để tự do. Ví dụ nhé, khi bạn bè lỡ lời, thay vì giận, hãy lắng nghe và chia sẻ. Khi người thân có thói quen khác bạn như bà cụ mê club, hãy cảm thông và khéo léo hướng dẫn nếu cần. Tôi có anh trai, anh ấy nghiện chơi game đến khuya, làm cả nhà bực mình. Trước đây, tôi hay cãi anh, ép anh bỏ game. Nhưng sau khi nghe thầy, tôi thử nói chuyện nhẹ nhàng, hỏi anh thích gì ở game, rồi gợi ý anh chơi ít lại để giữ sức khỏe. Kết quả, anh không chỉ giảm chơi game mà còn cảm ơn tôi vì đã tôn trọng anh. Gia đình tôi từ đó bớt căng thẳng và gần gũi hơn. Bài học ở đây là tình thương không cần kiểm soát. Hãy dùng từ bi để thấu hiểu, dùng hỷ xả để buông bỏ nóng giận, và bạn sẽ thấy các mối quan hệ trở nên bền chặt hơn rất nhiều. Vậy hôm nay, bạn sẽ nói lời yêu thương với ai mà không cần áp đặt? Tôi từng hay cãi bạn thân vì muốn cô ấy làm theo ý mình. Nhưng nhờ thầy, tôi học cách lắng nghe, tôn trọng không gian và sự khác biệt của bạn. Kết quả, tình bạn chúng tôi bền chặt hơn bao giờ hết. Bạn thì sao? Bạn sẽ áp dụng từ bi, hỷ xả như thế nào trong tuần này? Hãy chia sẻ với tôi nhé. Nếu từ bi, hỷ xả giúp ta gắn kết với mọi người, thì làm sao để gom tất cả những bài học này vào cuộc sống? Phần cuối cùng, tôi sẽ tóm tắt tất cả những bí quyết từ thầy Pháp Hòa để bạn có thể sống an lạc mỗi ngày. Đừng bỏ lỡ nhé. Hãy tưởng tượng, bạn đứng trước bàn thờ, tay cầm một cây nhang, khói bay nhẹ và lòng bạn thật bình an. Đó chính là điều thầy Pháp Hòa muốn gửi đến chúng ta qua bài giảng đầy ý nghĩa. Chỉ cần một cây nhang với tâm thành, bạn chẳng cần lo về số lượng, đừng sợ 3 giờ nguy hiểm, vì tâm an thì giờ nào cũng là giờ đẹp. Hạnh phúc nằm ngay trong hiện tại. Khi bạn trân quý từng hơi thở, từng bữa cơm bên gia đình. Và trên hết, từ bi hỷ xả là chìa khóa để gắn kết mọi người để sống an lạc mỗi ngày. Như Đức Phật từng dạy trong Kinh Pháp Cú, không oán hận, tâm an lạc, mọi khổ đau sẽ tan biến. Chúng tôi chia sẻ lời thầy không chỉ để bạn hiểu, mà để bạn có thể mang Phật Pháp vào từng ngày, từng khoảnh khắc trong đời sống này. Hôm nay hãy thử một điều thật đơn giản. Thắp một cây nhang, nhắm mắt lại và cảm ơn vì bạn còn đang sống, còn được yêu thương. Dành 5 phút để quán vô thường, mọi lo lắng, buồn vui, rồi cũng sẽ như mây trôi qua. Hoặc viết một mẩu giấy nhỏ, ghi 3 điều bạn biết ơn: mẹ còn khỏe, hôm nay trời đẹp, cốc trà sáng nay thơm quá. Và đừng quên nói lời yêu thương với người thân. Nhưng nhớ, đừng kiểm soát họ nhé. Bạn thấy hành trình này ý nghĩa chứ? Hãy like, share và subscribe để lan tỏa lời dạy của thầy Pháp Hòa đến với nhiều người hơn nữa. Comment ngay bên dưới nhé. Bạn sẽ áp dụng bài học nào từ video này? Một cây nhang, một lời yêu thương, hay một danh sách biết ơn? Đừng bỏ lỡ video tiếp theo, vì chúng tôi sẽ còn mang đến nhiều bí quyết giúp bạn sống an lạc, sâu sắc và hạnh phúc hơn nữa. Cảm ơn bạn đã đồng hành. Hẹn gặp lại ở hành trình tiếp theo.